Nghĩa là sửa ngon, tìm. Cảm ơn đồng chí. Chết rồi, muộn rồi. Xe này không được nhỉ? Cầm hỏng rồi. Đấy công, hỏng bố rồi. Xem bảo đi sửa cái công, cắm vào chả. Bà cắm từ đấy là nó có được đâu. Con vào con sửa cho bà tí. Con sửa cho bà nhá.
cho bà xin hết bao tiền Thôi ạ, cháu không lấy đâu, cháu sửa của bà thôi. thế cho bà xin nhá. Ô được rồi, con bé này nó sửa ngon thật kìa, nếu mà ăn sửa con chín cơm ngon